không không rõ tiền sử gì, nhưng mà họ bị một cái tai nạn giao thông mức độ sáng chấn thì nó cũng vừa phải thôi, vì cái đó mà ước tính cái vận tốc di chuyển thì cũng khoảng là chỉ khoảng 50 km/h thôi, tức là cái sáng chấn nó không quá nghiêm trọng đặc biệt. Nhưng mà bệnh nhân vào viện với một cái tình trạng là sốc choáng, và khi mà chụp CT ra thì hiện ra là một cái khối u HCC và tràn máu khắp ổ bụng. Thì cho dù đã được hồi sức tích cực và làm thuyên tắc nút mạch, nhưng mà bệnh nhân vẫn tử vong. Các anh chị có đó thì vẫn luôn luôn nhớ cái nguy cơ là vỡ và xuất huyết u vào trong phúc mạc với những bệnh nhân là khối u HCC lớn. Alors, ce dont je vous ai parlé tout à l'heure, c'est le classique, là aussi classique du classique, c'est l'aspect en nodule dans nodule. Là, vous avez un T1 sans injection de produit de contraste. Donc, qu'est-ce que vous voyez sur qu'est-ce que vous voyez spontanément sur cette image? Ça, c'est son rein. Sans injection. Ça, c'est le rein qui est... thì đây là cái nặng T1 được tiêm, nên thấy cái gan rồi sơ vân rất là nhiều độ, nó tăng tín hiệu tự nhiên như vậy. Deux choses sur ce dossier, sur la première image. Nói chung là trên cái cá lâm sàng này có hai điểm đặc biệt anh chị cần lưu ý. Điểm thứ nhất là gì? Điểm thứ hai là gì? Une idée? Alors, oui. Alors déjà, le foie est dysmorphique, hein. Il y a des contours bosselés, il n'y a pas de doute sur la cirrhose. Đầu tiên là mình thấy cái gan này thì chắc chắn là có thể khẳng định là xơ gan rồi. Et puis effectivement, la présence de nombreux nodules. Alors ces nodules, pour la plupart, ils sont en hypersignal T1. Cái điểm lưu ý đầu tiên hồi nãy mình lỡ nói rồi, tức là có rất là nhiều nốt và các cái nốt này nó đều tăng tín hiệu tự nhiên ở trên T1 được tiêm, đây là nặng được tiêm phải gì. Et puis un nodule qui est un petit peu différent, qui est là aussi protrusif, qui sort un peu du parenchyme hépatique, et qui est ici. Cái điểm đặc biệt thứ hai cái cá này là có một cái nốt và nó lôi ra khỏi gan, nó lôi ra ngoài gần như nó đi ra khỏi gan ở đây, cái nốt nhỏ đây. Donc maintenant on injecte le produit de contraste. Ça c'est la phase artérielle, ça c'est la phase portale et ça c'est la phase tardive à 5 minutes. Sau đó mình làm tiêm thuốc, đây là trước tiêm thì đây là khi động mạch, tĩnh mạch và đây là khi muộn. Et donc vous voyez que dans ce nodule, il y a une zone qui est hypervasculaire et une zone qui est hypovasculaire. Vậy thì khi mình tiêm thuốc thì mình thấy cái nốt nhỏ nhỏ mà lôi ra khỏi gan này, nó có một cái vùng là ngậm thuốc mạnh và một vùng là ngậm thuốc kém, không rõ ngậm thuốc hay không. Et la zone qui est hypervasculaire, eh ben, progressivement, elle va se laver. Và đây là thì động mạch, tĩnh mạch và thì muộn, thì như vậy thì dần dần mình thấy là nó có wash in, thì tĩnh mạch thì nó gần đông nhất, nhưng mà thì muộn thì nó có wash out ở đây. Donc ça c'est une présentation qui est pas fréquente, et à partir du moment où vous avez ça, vous êtes sûr que vous êtes sur un nodule dysplasique qui est en train de se transformer et qui donne un CHS. Thì đây là một cái hình ảnh cũng không phải là hay gặp, nhưng mà nếu mà các anh chị đã thấy một lần là hình ảnh là dạng nốt trong nốt lên một cái xơ gan như vậy thì mình có thể chắc chắn được đây là một cái tổ chức dạng nốt lòn sáng, nhưng mà đang có một cái thành phần cụ thể là thành phần đây nó đã chuyển dạng sang là HCC rồi. Cái phần còn lại thì chưa. Donc si on revient sur la diapositive que je vous avais mis au début, en fait on arrive sur ce moment-là, où en fait dans le nodule dysplasique, il y a une zone qui est en train de se transformer, et donc c'est une forme précoce de CHC. Thì đây là mình các anh chị xem lại cái sơ đồ và nhớ cái hình dung cái quá trình mà nó hình thành từ một cái nốt tân tạo cho đến là một cái khối u HCC lớn. Alors je crois que c'est le dernier critère mineur qui est suspect de CHC, c'est la présence de graisse. Alors je vous ai dit tout à l'heure que les formes évoluées de CHC, normalement, effectivement, il y a une chute de la graisse parce que on pense que la graisse c'est vraiment quelque chose de très précoce sur les CHC. Mais néanmoins, à partir du moment où on a une lésion qui contient un peu de graisse sur un foie fibreux,
ça paraît suspect de CHC parce que les métastases, par exemple, ou les cholangiocarcinomes ne contiennent jamais de graisse. Donc, à partir du moment où on voit des petites zones de graisse dans un nodule, sur un foie fibreux chez un patient à risque, eh ben, ça fait plus penser à un CHC qu'à une métastase ou un cholangiocarcinome. Mình nói sang một cái tiêu chuẩn phụ cuối cùng trong cái nhóm là các cái tiêu chuẩn hướng đến là HCC. Thì khi mà mình thấy trên một cái nền bệnh nhân có gan sơ mà có một cái tổn thương mà tổn thương đó có chứa thành phần mỡ thì mình sẽ nghĩ rất là nhiều đến cái khả năng là tổn thương này ác tính mà ác tính theo hướng là HCC chứ không phải là ác tính theo kiểu là cholangio hay là tổn thương thử phát. Tại vì theo cái nguồn gốc mà mọi người nhìn thấy là từ cái hướng mà tổn thương loạn sản chứa mỡ, sau đó là mất dần về mỡ và chuyển sang cái HCC á, chứng tỏ là nếu mà nó HCC còn chứa mỡ, cho nên sẽ định vị là một cái tổn thương có mỡ và đấy là tự phát từ ung thư đại tràng hay là từ thận hay là từ ung thư ở biểu mô đường mật thì mình định nghĩ đến mà mình phải nghĩ đến là HCC. Donc là, vous voyez que c'est le in phase, là c'est out phase. Donc vous voyez qu'entre le in phase et le out phase, il y a une chute du signal sur la out phase. Donc ça signe la présence de graisse. Thì một lần nữa mình xem hình ảnh đây là cái một in phase và đây là cái một out phase. Khi so sánh giữa hai cái mình thấy nó có sụt giảm tín hiệu của cái tổn thương ở trên áo. Mà mọi người nhớ cái làm sao để nhớ được cái áo là lúc nào nữa là có một cái đường viền đen dạng mực tàu và bao quanh đấy. Thì đây là áo, đây là in, nó sụt trên áo chứng tỏ là tổn thương có chứa mỡ. Để một cái khối mà trên sơ gan mà có chứa mỡ thì là một cái tiêu chuẩn phụ để nghĩ đến là tổn thương hạt khả năng là HCC. Donc on va passer, et puis voilà, non, ça c'est quand même important, c'est la présence de remaniement hémorragique, donc que vous voyez ici en hyposignal T2. Ça c'est quand une tumeur saigne, c'est effectivement ça oriente plus vers le CHC. Một cái tiêu chuẩn phụ tiếp theo mà trong cái nhóm hướng đến là HCC đó là ở thành phần có chảy máu, tức là một cái khối u mà có xuất huyết, khi mà nó xuất huyết thì cái khả năng lớn của nó là HCC. Alors, donc ça c'était des critères qui étaient plutôt inquiétants. Maintenant, il y a des critères aussi qui sont plutôt rassurants. Donc là, on va maintenant voir cela. On va essayer d'aller plus rapidement sur ces critères. Bên cạnh những cái tiêu chuẩn phụ mà nghĩ đến nhóm ác tính chung hoặc là ác tính mà nghĩ đến HCC, nhưng có những tiêu chuẩn phụ mà gợi ý đến là tổn thương là lành tính, nghiêng về lành tính. Donc, les critères qui sont rassurants, c'est le fait qu'il y ait une stabilité dans la taille des lésions. Ça, c'est très rassurant aussi. Một cái tiêu chuẩn phụ thứ nhất mà nghĩ nhiều đến khả năng là lành tính thứ nhất là nó không thay đổi kích thước, tức là giữa hai lần xét nghiệm, ở đây là cụ thể là giữa hai lần xét nghiệm mà cách nhau là 2 năm thì kích thước nó vẫn ổn định, không thay đổi, ổn định một cách tuyệt đối. Thì đây là một tiêu chuẩn rất là tốt, rất là gợi ý để là nghĩ là tổn thương này nó nghiêng về nhóm là lành tính. Là, donc là, vous voyez ce nodule qui était. Donc ça, c'est un examen qui a eu lieu il y a 2 ans, et maintenant qui a lieu aujourd'hui. Vous voyez qu'il y a une régression progressive de la taille. Ça, c'est rassurant. Nó hoặc là nếu mà cái kích thước của tổn thương nó không giữ ổn định mà ngược lại nó còn giảm nữa thì nó càng củng cố thêm nữa là nó lành tính. Cụ thể ở đây là một cái hình ảnh chụp cách đây 2 năm và bây giờ là chữa hình ảnh hiện tại thì mình thấy là tổn thương nó giảm dần kích thước một cách rõ rệt, nó nghĩ đến là lành tính. Alors là, il y a juste un contre-exemple de cette réduction de taille qui peut être parfois un peu trompeur. C'est que parfois, quand les CHC sont hémorragiques, eh bien, ils peuvent augmenter de taille parce qu'il y a de l'hémorragie qui se met, et ensuite, quand on les contrôle, il peut y avoir une réduction de taille. Et ça c'est vraiment le piège. C'est pas fréquent, mais ça peut arriver. Ở đây có một cái bẫy mà mọi người cần lưu ý một chút, tức là trong những cái trường hợp mà HCC, hồi nãy mình đã nói HCC là hay chảy máu, thì khi mà chảy máu thì nó có thể gia tăng kích thước cho nó phồng lên, nhưng mà sau cái giai đoạn xuất huyết